浩带领迦南学院学员外出历练，后的萧炎不惜耗尽所有斗气，唤醒药老，再次相遇。Rất nhanh, ngay khi phát hiện có người luyện chế lục phẩm đan dược, Hàn Phong cùng Phương Ngôn đã liền phóng người tới. Không chỉ có họ, cảm nhận được dị tượng vừa phát sinh, Tô Thiên trưởng lão cùng với Tiêu Lệ cũng rất nhanh đã xuất hiện. Ở gần đó, Từ Nghiên cùng Tiểu Y Tiên cũng phóng nhanh về phía căn phòng nơi Tiêu Viêm đang luyện chế phá tông đan, lục phẩm đan dược. Còn ở tại trước mặt Tiêu Viêm, ngay khi đan dược thành hình, nó đột nhiên lao ra bên ngoài Vạn Thú Đỉnh và bay quanh căn phòng. Sau đó, nó như tia chớp liền phá không thoát ra ngoài căn phòng. Thấy vậy, Tiêu Viêm ngưng tụ ra một đạo linh hồn lập tức lao theo. Thế nhưng, viên đan dược kia có linh trí vô cùng mạnh, bởi vậy nó liên tục tránh né khỏi bàn tay Tiêu Viêm, phải chờ một hồi anh ấy mới có thể khống chế nó. Tuy nhiên, bên ngoài căn phòng kia, những cường giả rất nhanh đã vây quanh. Nhìn vào nó, Tiêu Đỉnh nhìn Tô Thiên trưởng lão nói: "Không ngờ trong Hắc Hoàng Thành lại có luyện dược sư bậc này." Đúng vậy, động tĩnh lớn như thế, đan dược này sẽ rất nhanh tiến vào thất phẩm. Đại hội lần này, đám người của Ma Viên Cốc cũng tới đây. Xem ra, bọn chúng muốn gây sự với chúng ta tại nơi này. Tô Thiên khẽ gật đầu, ánh mắt đảo qua đối phương, đến khi thấy được một người mặc áo bào tro, không khỏi kinh dị thốt lên. Thấy thế, Tiêu Đỉnh giật mình nói: "Đại trưởng lão, làm sao vậy?" Đáp lại, Tô Thiên trưởng lão khẽ vuốt trong râu nhìn chằm chằm vào Hàn Phong. Phía đối diện, Hàn Phong cùng Phương Ngôn cũng trao đổi với nhau nhẹ giọng nói: "Không nghĩ được lão gia hỏa Tô Thiên này cũng đến đây, lần này muốn lấy mạng đám người kia cũng thật phiền phức. Không cần lo, đến lúc đó chúng ta liên thủ lấy mạng hắn. Hiện tại ta có chút tò mò muốn biết luyện dược sư này đến tột cùng là ai. Không rõ lắm, lần này Hắc Hoàng Thành tụ hội cường giả khắp nơi, xem ra hắn cũng theo đó mà đến. Ta xem hiện tại hắn đang ở giai đoạn mấu chốt, đan đã sắp thành, nếu thời điểm này hắn bị quấy rối, đan bị hủy là chuyện nhỏ, hắn còn có thể bị phản phệ. Tiên sinh muốn thấy loại kết quả thế nào? Luyện dược sư cấp bậc này, linh hồn sợ rằng rất dị thương cương đại." Phương Ngôn vừa nói dứt câu, bên trên lầu các, nơi cột sáng hiện lên, chợt xuất hiện một đạo thân ảnh y phục trắng như tuyết, thanh âm vang lên nói: "Người nào đến đây, trong vòng 100 mét quanh phòng, lập tức bỏ mạng." Cảm nhận được sự hùng mạnh của cỗ khí thế từ nữ nhân áo trắng, sắc mặt mọi người ở đây chợt biến đổi, những tiếng thất thanh liên tục vang lên nói: "Là đấu tông cường giả, nữ oa này thật không ngờ chính là đấu tông cường giả, làm sao có thể như vậy?" Dứt lời, hắn ta cùng Hàn Phong liền vận chuyển đấu khí tỏa ra cùng Tiểu Y Tiên thị huy sức mạnh. Thế nhưng đáp lại, nữ nhân kia chỉ lạnh lùng quát: "Trong vòng 10 hơi thở, lập tức rời khỏi đây." Nghe vậy, Phương Ngôn trong lòng kinh hãi, còn Hàn Phong, hắn ta cũng không muốn dây dưa, thanh âm vang lên nói: "Trước tiên lui lại, không nên cùng nàng ta tranh đấu, tùy ý kết thủ oán với một đấu tông cường giả, không phải là hành động sáng suốt." Nghe vậy, Phương Ngôn chỉ có thể gật đầu lui về phía sau, còn Tiểu Y Tiên hướng về phía Tô Thiên trưởng lão cùng Tiêu Lệ, thanh âm nàng vang lên nói: "Các người là môn nhân của Tiêu môn, tại hạ Tiêu Lệ là phó môn chủ Tiêu môn, phiền các vị lùi lại một chút, không nên quấy rầy đến người đang luyện đan." Nghe vậy, Hàn Phong cùng Phương Ngôn nhíu mày, bọn họ trao đổi âm thầm nói: "Tiêu môn như thế nào quen biết được nàng?" "Không cần phải sợ, nghe bọn chúng nói chuyện, có lẽ là có quen biết, nhưng quan hệ của chúng ta rõ ràng cũng không tốt đến tình trạng như ngươi nghĩ. Vì sao ta lại không nghe được trong nội vực lại có một nữ tử đấu tông cường giả trẻ tuổi như vậy? Chẳng lẽ là người đến từ bên ngoài?" So với sự nghi hoặc của đám người của Phương Ngôn, Tiêu Lệ cũng không khá hơn. Tuy vậy, cả hai người vẫn chậm rãi rời đi khỏi nơi này. Không lâu sau, ở bên ngoài, các chủ của Hắc Hoàng Các là Mạc Thiên Hành cũng mang theo người đi tới đây. Nhìn Tiểu Y Tiên, Mạc Nhai thanh âm vang lên nói: "Không ngờ lại là nàng. Người cũng biết cô ta sao?" Đã gặp qua một lần nhưng vẫn chưa biết nhau nhiều. Xem ra, người luyện chế đan dược trong phòng chính là người trẻ tuổi kinh người đã cùng Tề trưởng lão phát sinh xung đột ở Thiên Dược Phường. Hai người các ngươi đừng nên gây thù kết oán cùng Nham Kiêu này, người này không nên đắc tội. Vâng, lần này không ít lão quái vật ẩn cư đến đây chính là vì Bồ Đề hóa thể tiên kia, cứ làm cho bọn họ tranh đoạt, miễn làm sao có thể hài lòng ta là được. Nhai Nhi, người rất có tâm ý đối với vị tiểu thư kia sao? Một thiếu nữ như thế, loại son phấn thế tục làm sao có thể sánh được? Nếu ngươi có thủ đoạn cùng nàng ở một chỗ, tự nhiên là tốt nhất. Như vậy, thực lực của Hắc Hoàng Tông đương nhiên sẽ tăng vọt lên rất nhiều. Nhớ rõ, không được làm cho nàng ta khởi lên địch ý với Hắc Hoàng Tông, nếu như vậy, ta lập tức hỏi tội ngươi." Nghe vậy, trong mắt hiện lên một tia mừng rỡ, Mạc Nhai vội vàng gật đầu, hắn đối bộ dạng và khí chất của mình vô cùng tự tin, chắc chắn sẽ thành công. Cuối cùng, trao đổi một hồi, đám người của Hắc Hoàng Các cũng liền rời đi. Sau khi bọn họ rời đi không lâu, Tiêu Viêm mở cửa phòng đi ra bên ngoài. Thấy vậy, Tiểu Y Tiên cùng Tử Nghiên thanh âm vang lên nói: "Ngươi mà ở trong mật thất thêm 2 ngày nữa không ra, ta còn định sẽ phá cửa." 2 ngày này không có chuyện gì chứ? Ngoại trừ một ít người nhàm chán ở bên ngoài, thật ra không người nào dám tới quấy rầy.
Xem ra ngày ấy cô ra mặt làm kinh sợ không ít người. Ta thấy người Tiêu môn cũng đến, hẳn là nhị ca của ngươi, bên cạnh hắn còn có một lão giả thực lực cấp bậc đấu tông. Chắc hẳn là Tô Thiên trưởng lão rồi. Ngươi không có ý định đi gặp bọn họ? Tạm thời không cần, trong Hắc Hoàng Thành này cũng có không ít lão quái vật. Tùy ngươi vậy. Mạc Nhai 2 ngày này đã tới vài lần tìm ngươi, thế nhưng ta trực tiếp cự tuyệt. Đáng cự tuyệt thì cự tuyệt đi. Mạc Thiên Hành kia thực lực như thế nào? So với ta không chênh lệch nhiều, là một gã tứ tinh đấu tông. Tứ tinh đấu tông sao? Đúng rồi, người áo bảo xám bên Ma Viên Cốc hẳn cũng là một gã đấu tông. Quả đúng như ta dự đoán, không biết người này đến tột cùng lai lịch ra sao. Ta không biết, xem ra Hắc Hoàng Thành lần này sẽ không bình tĩnh, không biết người nào sẽ lấy được nó. Ngươi nghỉ ngơi một chút đi, chuyện vừa rồi đối với thân thể cũng không tốt. Nghe vậy, Tiêu Viêm liền gật đầu rồi rời đi. Thời gian trôi qua, hình ảnh 3 người Tiêu Viêm rất nhanh đã tiến về Hắc Hoàng Các. Vừa đến nơi, Mạc Nha đã nhìn thấy họ, thanh âm vang lên nói: Nham Kiêu huynh đệ, các người làm ta chờ nãy giờ. Nhìn Mạc Nha mặt dày nụ cười nhiệt tình, Tiểu Y Tiên lông mi cau lại, nói: đúng là cái tên âm hồn bất tán. Còn Tiêu Viêm, anh ấy lại lùng đáp: thiếu tông chủ, có chuyện gì sao? Đấu giá hội lần này tổ chức bữa tiệc khách quý, mời tiên sinh nhận lấy. Đa tạ thiếu tông chủ. Dứt lời, Tiêu Viêm liền đi vào bên trong sảnh đấu giá hội của Hắc Hoàng Các. Khi 3 người vừa tiến vào, không khí sôi nổi đã ngập tràn nơi đây. Ngay lập tức đã có người nhận ra Tiêu Viêm, lão ta nhanh chóng mời anh ấy tới vị trí VIP. Rất nhanh, đi tới vị trí của mình, Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên và Tử Nghiên liền ngồi xuống. Ở phía xa, từng đạo ánh mắt cũng không ngừng nhìn sang. Lúc này, những tiếng xì xào bàn tán cũng không ngừng vang ra. Cứ thế, nơi đây trở nên sôi nổi vô cùng. Thời gian qua đi, ở trung tâm đấu giá hội, một vị lão nhân mặc hoàng bào đột nhiên xuất hiện, khí thế bạo phát dõng dạc nói: Lão phu Mạc Thiên Hành, đa tạ chư vị đã tới. Lão phu cũng không nhiều lời, ngay bây giờ chúng ta đã bắt đầu buổi đấu giá. Dứt lời, Mạc Thiên Hành liền phóng người lên phía trên cao để quan sát. Ở vị trí trung tâm, một vị lão giả chủ trì đấu giá cũng xuất hiện. Sau đó, ông ta cũng bắt đầu đưa ra những món bảo vật cho mọi người tiến hành đấu giá. Thời gian trôi qua, có rất nhiều thứ quý hiếm xuất hiện. Đến khi xuất hiện một khối thi thể của ma thú hiện ra, nó liền khiến Tử Nghiên kinh ngạc ngồi hẳn dậy. Thấy vậy, Tiêu Viêm liền hỏi cô nhóc bên cạnh mình lý do. Nghe thế, Tử Nghiên cúi đầu giọng buồn bã nói cho Tiêu Viêm biết một ít sự tình. Lúc này, Tiêu Viêm khẽ nhíu mày, dường như nó cùng cô ấy có chút quan hệ. Bởi vậy, anh ấy đã tiến hành đấu giá bộ thi thể ma thú đó. Thời gian trôi qua, thứ mà Tiêu Viêm cần cùng đã tới. Ở vị trí trung tâm, trong ánh hào quang, Bồ Đề Hóa Thể Tiên cuối cùng cũng xuất hiện. Ngay lập tức, nó liền trở thành tâm điểm của buổi đấu giá, khiến tất cả vô cùng hoang mang. Nhất thời, một trận sôi nổi liền diễn ra. Đến đây thì hết tập 77/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại!